chào cả nhà, kính chúc cả nhà có một ngày bình an và vui khỏe. Trân trọng giới thiệu đến mọi người tác phẩm Cà phê cùng Tony của tác giả Tony Buổi Sáng. Xin mời quý vị cùng nghe chương 5 và chương 6. Chương 5: Văn hóa tranh luận. Giáo sư Võ Tòng Xuân là một chuyên gia nông học được cả thế giới nể trọng. Công lao của ông với việc phát triển nông nghiệp đồng bằng sông Cửu Long thì không có gì phải bàn. Kể cả sau này ông chuyển sang làm hiệu trưởng ở Đại học An Giang, một đại học nhỏ và sinh sau đẻ muộn, nhưng thành quả của nó thật lớn lao, với nhiều lứa sinh viên tốt nghiệp có chất lượng rất tốt. Tony đã từng làm việc với Đại học An Giang và thật bất ngờ về cơ ngơi của trường. Có sân cỏ như đại học ở các nước phương Tây, mọi thứ đâu vào đấy, công việc được sắp xếp rõ ràng, khoa học của những người lãnh đạo có tư duy tốt. Tuy nhiên, trong đời ông lại có lần há miệng mắc oai. Không riêng ông mà trong tất cả chúng ta, ai cũng sẽ có ít nhất một lần. Đó là đâu chục năm về trước, ông có viết một bài báo xem xét bỏ Tết cổ truyền, ăn Tết theo dương lịch như các nước phương Tây. Lập luận của ông là Tết này thật sự là Tết của Trung Quốc theo nông lịch. Các nước vốn chịu ảnh hưởng của Trung Quốc như Hàn Quốc, Nhật Bản cũng đã không ăn Tết này nữa. Hàn Quốc chỉ xem là holiday, nghỉ 3 ngày, còn Nhật thì bỏ hẳn, chuyển qua tuần lễ vàng từ Noel đến Tết dương lịch để nghỉ như phương Tây. Giáo sư Xuân còn lập luận là chúng ta nghỉ Tết thật sự là quá dài. Trước Tết thì đã mất 1 tháng, với tâm lý đã là tháng Chạp. Lúc đó chúng ta bắt đầu quên dương lịch, toàn tính theo ngày âm, rằng bữa nay là mùng mấy tháng Chạp rồi, nên bắt đầu chểnh mảng công việc, chuẩn bị nghỉ Tết. Sau Tết thì quen với quan niệm còn mùng là còn ăn chơi, còn giêng là còn chơi, nên mất coi như 2 tháng. Đơn hàng xuất khẩu đi các nước khác sẽ bị thiệt hại, vân vân. Nói chung ông đưa ra rất nhiều con số mang tính định lượng để làm cho bài viết thuyết phục thêm. Vừa đăng lên, một làn sóng phản đối mạnh mẽ, nói theo ngôn ngữ bây giờ là bị ném đá. Ở Việt Nam thật khó chấp nhận tư duy mới hay quan niệm mới. Dù ở nước ngoài, nhưng quan niệm như vậy được xã hội tôn trọng, vì công bằng mà nói, quan niệm đó cũng có lý và có lợi cho cộng đồng. Không phải vì lợi ích của một nhóm người hay một ngành nghề nào cụ thể, chỉ là quan niệm cá nhân nên chúng ta có thể phản biện tranh luận. Tranh luận là nguồn gốc của phát triển, tuy nhiên tranh luận phải có phương pháp, tránh công kích cá nhân. Sau bài báo đó, giáo sư chọn giải pháp im lặng, không đính chính hay tranh luận lại, vì đó là giải pháp tốt nhất sau cái gọi là rùm beng. Ở Việt Nam, cứ ai phát biểu, thuận tai thì không nói gì, trái tai thì ôi thôi nhận đá mệt nghỉ. Bữa thì một ông Việt kiều vốn quen nổ, thông cảm, dù đã là tiến sĩ hay đang đi hạt như Tony, cứ phải nổ mới ra chất Việt kiều. Bữa thì một ông doanh nhân, chủ tịch hiệp hội gì đó, nói năng rất quả quyết, chúng ta nên, chúng ta phải. Bữa thì một cô ca sĩ muốn quánh bóng tên tuổi vì lâu rồi hát hẻm ai coi. Nhưng tất cả đều có chung một cách là mời phóng viên tới để nghe phát biểu một câu xanh rờn, càng xanh càng tốt. Đều có trong kịch bản PR rồi tung lên mạng. Có một nhóm người không rõ phe nào, thấy A phát biểu là ủng hộ A, ném đá B. Bữa sau B nói A lại, thấy cũng xuôi tai, quay lại ném đá A khí thế. Cứ cầm sẵn 2 cục đá trên tay, đọc xong là ném loạn xạ, giống con dơi, ngồi coi chim và chuột quánh nhau. Thấy chuột thắng thì nói tao là chuột, coi mặt tao nè, giống chuột hem. Thấy chim thắng thì nói tao là chim vì tao biết bay. Tony từng tham gia tranh luận với bạn học trong một cuộc rượu hồi còn sinh viên. Đề tài là nên ăn sáng trước hay quánh răng trước. Đề tài thiệt là dễ thương, ban đầu rất vui, sau một hồi cay cú, bên này nói lỡ sai một chữ, bên kia chụp lấy ghi nhớ, triển khai giải diễn khí thế để phản công lại.
Bên này cũng không vừa, canh me mày nói sai chữ nào là bắt bí liền, lập tức triển khai ý và dùng lý lẽ dẫn chứng để quật lại. Bên này đuối lý, bên kia hả hê sung sướng. Sau đó chuyển qua đưa các bậc phụ huynh vào, rồi sau đó tuyên bố mày vô văn hóa còn tao thì có văn hóa, mày vô học còn tao thì có học, rồi lôi các bộ phận trong cơ thể cũng đưa ra ném vào mặt nhau, máu dâng lên ngút trời. Cũng may là Tony cũng đã kịp thời dĩ hòa vi quý bằng những câu chuyện hài hước, không thì là choảng nhau to, bắt tay làm lành. Cuối cùng chân nam đá chân chiêu, cặp kè nghiêng ngã lấy xe ra về. Cả bọn kết luận đề tài của tụi mình vừa tranh luận xong, thống nhất như thế này nhé: Mỹ không nên đánh Iraq. Ngày 15 tháng 4 năm 2013, hùng hạp làm ăn. Người ta thường nói, người Việt hùng hạp làm ăn chung, thế nào cũng không bền được. Điều này khác hẳn với người Hoa, người Hàn Quốc, Đài Loan, Nhật Bản và cả người Thái, người châu Âu, người Ấn Độ. Có cô bạn làm ở công ty chuyên dịch vụ đăng ký thành lập doanh nghiệp. Cô nói các công ty mà ghép 3 chữ như ABC, tức là ba anh A, anh B, anh C hùng vốn thành lập, thì khoảng 10 công ty thì sau 10 năm chỉ còn một, tức là 90% giải thể. Trong đó có thể do kinh doanh tệ quá, cũng có thể do công ty làm ăn nên ra quá. Cả hai đều cũng phải giải tán. Vì sao nên nông nổi này? Không ai biết vì sao, tất cả đều do suy đoán. Khi làm ăn chung, khó khăn thì không nói gì, thậm chí là rất tốt, rất hữu hảo. Nhưng khi là ăn nên làm ra thì ai cũng muốn giành phần hơn, ai cũng nghĩ công lao mình nhiều hơn, nhưng lại chia phần bằng nhau. Tony có anh bạn học chung lớp cao học. Anh lớn tuổi hơn và là một nhà kinh doanh thành đạt, học cao hiểu rộng. Tony xem như là đại ca. Sau khi rời tập đoàn xây dựng của Nhật với kinh nghiệm về tư vấn xây các tòa cao ốc, anh mở công ty riêng với một anh bạn thân. Lúc khai trương công ty, thấy anh bá vai ôm cổ với anh cổ đông này và nói: đây là ông anh của anh, coi như anh em ruột, sống chết có nhau, tụi anh tin tưởng nhau 100%, sẵn sàng hy sinh cho nhau. Nói rồi nâng ly côm cốp, bia rượu phừng phừng, mom có vẻ yêu nhau tha thiết. Những lúc đó, ai mà nhào tới đánh ông cổ đông này, anh có thể rút gươm ra chiến đấu và có thể tử vì bằng hữu. Rồi công ty đến nay được 3 năm, làm rất tốt. Năm ngoái nhậu với anh uống ly bia và trề môi khi nói về cái anh cổ đông đó. Nó có làm gì đâu, trong khi tao làm chết bỏ luôn, cuối năm chia tiền bằng nhau, mày thấy có điên không, có đúng không? Tony hỏi lại, thế lúc đầu góp vốn thì sao? Có ràng buộc điều thể lệ thế nào không? Ảnh nói, lúc đó nó có tiền, tao có nghề, nên mới hùng lại làm. 50-50, nó vẫn cứ đi làm công việc của nó, vẫn có lương ngon lành, trong khi tao cày thấy mẹ. Anh nói và có vẻ tức tối lắm. Tony hỏi, vậy giờ sao? Ảnh nói, tao sẽ hất nó ra khỏi công ty, yêu cầu nó rút vốn, công sức là của tao cả mà. Hôm nọ gặp anh nói, tao điên tiết đây, nó không chịu rút, nó thấy đang ngon mà. Rồi cũng sẽ phải rút thôi, tao sẽ làm cho công ty này thua lỗ, thế nào nó cũng rút thôi mày ạ. Anh nói nó ngu lắm, nó có biết gì đâu. Thế là tao chỉ đạo kế toán tăng chi phí, vợ con tao đi chơi cũng ghi vào chi phí công tác. Tao cất cái nhà thì hạch toán vào xây dựng chi nhánh. Tao đi Đà Lạt thì cũng đi máy bay, rồi bắt tài xế chạy lên để chở tao đi vòng vòng, rồi tao bay về, tài xế xách xe không chạy về Sài Gòn. Tao suốt ngày tiếp khách, năm nay lỗ to mày ạ, mày thấy tao có thông minh không? Nói rồi anh cười đắc thắng, gương mặt toát lên vẻ lanh lợi của một chủ tịch hiệp hội doanh nhân ngành y quận X. Đi trên đường về, Tony nghĩ thầm, thông minh thật sao? Sao một người mình từng ngưỡng mộ, từng rao giảng bao điều hay cho mình, lại có suy nghĩ như thế? Thế rồi say quá, ngủ ly bì, chẳng suy nghĩ được nhiều. Cứ thế thời gian trôi đi.
Hôm nay anh gọi điện rủ mình đi hội thảo vào tuần tới. Anh nói, tao làm diễn giả mày ạ, mày đi đi cho vui. Tony hỏi hội thảo gì anh? Anh nói hội thảo về tính liên kết để tăng sức mạnh cho các doanh nghiệp Việt. Ngày 17 tháng 4 năm 2013, chuyện Tony ở Harvard. Đại học Harvard nhé, không phải là Harvard như một số người nói đâu. Ai nói Harvard, Tony không có hài lòng. Chữ vợt nghe nó có tính chất thể thao, còn vớt nghe như đậu vớt, vớt rác, trục vớt. Vậy nên ngoài biệt danh Tony Tèo, Tony Phân, có thể nói thêm Tony Harvard, nghe cường tráng gì đâu. Chuyện bắt đầu từ trung tuần tháng 8 năm 2007, giáo sư John West, phó hiệu trưởng trường kinh doanh Harvard Business School, có đến Việt Nam. Ông này là cây cao bóng cả về lĩnh vực thương hiệu. Ông thích thú với Nha Trang một cách đặc biệt, chắc giống Yassin, vĩ nhân hay thích Nha Trang. Tony cũng có đi tắm bể hôm ấy. Thấy Tây đang bơi thì bu lại rèn tiếng Anh, tạt nước, lặn, cút, đắp lâu đài cát, búng tay tôm tép với ổng một hồi mới biết ổng là Professor John West. Bon chen cuối cùng Tony cũng có cái danh thiếp của ổng. Thế rồi quên bén mất. Lúc đó Việt Nam đang sốt mọi thứ, từ đất đến vàng, chứng khoán, làm gì cũng có tiền. Vung tiền ôm hết. Tony trở nên hết sức giàu có, nghĩ mình đã bước một chân vào giới thượng lưu, chuẩn bị mua siêu xe vớt Hồ Ngạc Hòa rồi trên tay Cường đô loa. Sau đó đâu được hơn năm thì bong bóng xẹp, Tony bị vứt chỏng chơ ra ngoài xã hội, nghèo khổ rách rưới. Tuy gương mặt hãy vẫn còn thanh tú, bất chấp suy thoái hay khủng hoảng, gương mặt anh ấy vẫn đẹp trai một cách rạng rỡ. Biệt thự siêu xe dần dần bán hết, đến cái nhà trọ cũ kỹ cũng bị bà chủ vứt đồ ra đường đuổi đi. Trong đống đồ vứt đó rơi ra cái danh thiếp giáo sư John West. Một đêm mưa buồn lạnh lẽo, Tony bèn trong đèn lấy iPad gửi mail cho ổng, nói giờ con rảnh quá à, cho con qua hạt với. Đâu lúc sau ổng trả lời, nói qua hạt đi. Mình nói hẻm có tiền. Ổng nói thôi qua hạt miễn phí đi, tiền bạc gì, mày khách sáo quá. Cái mình xách đít qua Harvard hạt, khi vác bẹt qua bên đó hạt, thì mới thấy trường này cũng đẹp và nổi tiếng. Chụp hình thôi là chụp hình. Tỷ lệ vô hạt trường HBS là cao nhất trong hệ thống các trường Harvard, nhưng cũng khoảng 14%. Bên y hay luật khó vô hơn. Các danh nhân từ cổ chí kim có nhiều như cựu tổng thống Bush, Obama hay tổng thống thư ký Liên Hiệp Quốc bây giờ, cái ông gì người Hàn Quốc quên tên rồi. Rồi bảng vàng rồi đây sẽ có Tony Tèo, biết đâu được. Mình có hỏi, sao nhận tôi vô rồi hạt, rồi cấp hạt bổng tàn phần cho tôi vậy? Ngoài ngoại hình ra, tôi có gì khác xuất sắc chăng? Mấy cô phòng đào tạo nói ai biết. Thấy có thơ thầy hiệu phó nói nhận mày vô đi, tao tưởng mày là bạn của Bạc Hoa Hoa hay con của ông tổng thống cái quốc đảo nào đó chớ. Cuối cùng thì mới biết là một ngày có hàng ngàn thư gửi sang xin hạt, nhưng toàn là gửi phòng đào tạo hay bộ phận tuyển sinh. Chỉ có mỗi mình là gửi cho ông hiệu phó. Ổng rảnh quá, đọc thư xong reply luôn. Trong thư thầy nói mày viết sai chính tả hết trơn, nhưng tao đoán ý thì hiểu. Viết dễ thương lắm Tony à, không biết mày ăn gì mà viết dễ thương quá. Lúc qua cô bé làm phòng giáo vụ hỏi mày muốn hạt cái gì. Mình nói đâu đưa menu cho tao lựa tới lựa lui một hồi mới chọn được một chương trình chuyên tu tại chức văn bằng 2. Nói sẵn tiện cho tao hạt luôn tiến sĩ nha, vì tao đang lòm cái tiến sĩ ở quê nhà, nhưng hạt hẻm nổi vì mấy thầy bên đó đang cãi nhau. Bữa bắt định lượng, bữa bắt định tính. Hệ Liên Xô và hệ Âu Mỹ đối đầu nhau chan chát, làm sao có thể tốt cho cả hai. Chỉ có Ưng Hoàng Phúc mới trả lời được. Lúc vào lớp,
Mình chẳng biết nói gì, chỉ cười, vì nghe có hiểu mẹ gì đâu. Lâu lâu đứng lên phát biểu, cả lớp cười bò. Rồi bắt đầu mọi người hâm mộ, nói ủa mày dân châu Á, sao ăn nói sáng tạo quá vậy? Tao thấy tụi châu Á đứa nào cũng rất là stereotype. Thầy cô cũng bắt đầu hâm mộ, nói thằng này nói chuyện nghe vui và dễ thương quá nè. Mỗi lần Tony nói là sinh viên cả lớp im lặng, vì Tony nói là tao phát âm tiếng Anh theo một trường phái riêng và có sở thích hay nuốt chữ slow walks, nên tụi mày phải tập trung hết sức. Tao không nói lại lần thứ hai như thi TOEFL đâu. Rồi Tony cũng hay dọa nghỉ hạt, ngày nào cũng mang kẹo dừa xuống phòng hành chính, ép ăn rồi chọc ghẹo mấy chị, rồi nói bóng gió xa xôi chuyện nghỉ hạt để trở thành tỷ phú giống Bill Gates và Mark Zuckerberg, cũng là sinh viên của trường nhưng hẻm có tốt nghiệp được. Nên mấy thầy sợ hãi, bữa nào vào lớp cũng lụm cụm đi điểm danh. Mấy thầy ở trường HBS già lắm, cứ thấy Tony ngồi một góc đang giũa móng tay thì mới yên tâm giảng dạy. Mấy ổng nói nếu cho mày nghỉ, thế giới sẽ có thêm 1 tỷ phú nữa. Nhưng HBS hết vui. Còn các bạn người Ecuador hay Chile gì đó cũng nói nếu Tony mà nghỉ hạt thì họ cũng bỏ hạt về nước. Cái thôi mình hạt tiếp. Mình hay vì mọi người. Bữa nay thầy Michel Porter nói mới biết cả trường xưa nay có hàng ngàn sinh viên bỏ hạt, nhưng chỉ có 2 tỷ phú, còn nhiêu đi móc bọc ni lông hết rầu. Chu choa, vậy thôi, hạt nữa. Chương 6. Về nước. Tony chuẩn bị về nước, dự kiến ghé Hồng Kông mua ít vàng, vì hải quan các nước và Việt Nam cấm mang vàng dưới dạng thỏi hay miếng, chỉ cho phép mang theo vàng trang sức, nên Tony quyết định đeo đỏ người. Một sợi dây chuyền 2 lượng dài tới rốn, 2 chiếc lắc tay, mỗi chiếc 1 lượng, 8 ngón tay, ngón nào cũng 3 chiếc nhẫn trừ 2 ngón cái. Thêm cái thắt lưng 2 cây, cái đồng hồ 1 cây, thêm cái kiềng chân và lục lạc vàng, bước đi kêu len keng. Tất cả đều vàng 4 số 9, nhưng được gia công sơ sài, đem về nước, lột ra, tổng cộng khoảng 10 cây, chênh lệch giá vàng Việt Nam và thế giới 6 triệu 1 lượng, có nghĩa là Tony sẽ có thêm 60 triệu. Coi vé máy bay đi về bi nhiêu, chu choa hết 100 triệu, đua đòi business class mà. Giờ sao lấy lại vốn đi Mỹ đây ta? Chắc thêm cái vòng kim cô đeo trên đầu cho giống Tôn Ngộ Không, 4 lượng nữa, tổng cộng là 14 lượng, đủ vốn 100 triệu. Hải quan có nghi ngờ hỏi thì nói gốc châu Phi, sở thích đeo vàng. Bịt thêm răng vàng hôn ta, 32 cái răng, mỗi cái 1 chỉ. Thôi chắc hẻm kịp. Thôi về. Ngày 22 tháng 4 năm 2013, ăn cắp quen tay, ngủ ngày quen mắt. Hồi nhỏ, trong xóm của Tony ở xảy ra một vụ ăn trộm. Tên trộm bị bắt được, trói cột để ở nhà hương xá. Nhà hương xá là cái nhà cộng đồng dùng để họp hành cho cả thôn. Tên trộm nghe nói đâu ở xã khác. Tony cũng chen lấn đến coi mặt cho biết thằng ăn trộm như thế nào. Mặc dù nghe rất sợ, ban đêm trong nhà thắp đèn dầu, lúc đó chưa có đèn điện, nên từ ngoài sân trở đi là một khoảng tối. Những cây chuối, cây me, cây xoài, ban ngày là màu xanh mướt, nhưng ban đêm là nỗi sợ hãi khôn cùng của đứa trẻ nhẽ con. Nhất là khi người lớn dọa có ăn trộm hay núp trong mấy bụi cây, nên đi tiểu cũng lũ lượt mấy chị em cùng đi vì sợ. Trở lại vụ thằng ăn trộm, hôm bị bắt, nó cứ đứng cúi gầm mặt, nên bây giờ thật sự cũng không nhớ mặt mũi nó thế nào.
chỉ nhớ là nó bị cởi trần, cái áo bị xé thành sợi dây để cột hai tay nó ở phía sau. Mấy ông thôn đang ngồi tra hỏi gì đó, còn dân chúng thì chỉ được đứng bên ngoài láo nháo, các bà các chị chen lấn, nón lá trắng va nhau loạn xạo lẫn trong tiếng bàn tán xôn xao. Đó là lần đầu tiên và duy nhất Tony biết về ăn trộm lúc ở quê. Trong ký ức tuổi thơ, ăn trộm là xấu xa, kinh tởm. Còn ăn cắp thì cũng giống như ăn trộm, nhưng có vẻ nhẹ nhàng hơn. Thường thì ăn cắp đi đôi với ăn cắp vặt, trong khi ăn trộm thì có quy mô và tính toán. Trộm thì thường đi với cướp, người ta nói trộm cướp chứ không ai nói cắp cướp. Khi đi học, quay cóp là một dạng của ăn cắp và lừa gạt. Ăn cắp kiến thức và lừa gạt thầy cô. Đáng tiếc, hành vi ăn cắp này rất phổ biến, thậm chí được thầy cô bao che vì thành tích của lớp, của trường. Sự không trung thực đã có sự luyện tập ngay trên ghế nhà trường, nơi mà lẽ ra phải được đào tạo để thành người chân thiện mỹ. Luyện tập ngày này qua ngày khác và trở nên bình thường. Tony thì chưa bao giờ quay trong suốt thời kỳ đi học của mình, nhưng cũng vài ba lần bạn luận ngồi bên cạnh quay rồi đọc cho mình chép. Nhưng sau đó thì ngại quá, nên kết quả 3 năm lớp 10, 11, 12, môn sử lúc nào cũng có 4,9. Cô chủ nhiệm phải qua năn nỉ thầy thông cho lên 5 chấm để đạt học sinh tiên tiến. Do quay phim nhiều, một số trở nên giỏi giang trong việc ăn cắp và lừa đảo để có được điểm số cao, để có văn bằng đẹp. Tony mấy lần nói với bạn bè đi học ở nước ngoài rằng hồi nhỏ ở Việt Nam tụi tao quay phim lúc thi ghê lắm, tụi nó ngạc nhiên vô cùng. Đối với phương Tây, học sinh quay cóp là hiện tượng cá biệt, được xếp vào dạng tâm thần nhẹ, cần được giúp đỡ. Làm y chang theo bài văn mẫu cũng là một dạng ăn cắp kiến thức của người khác. Lẽ ra chỉ đọc tham khảo và vận dụng, chỉnh ý lại theo quan niệm và khả năng của mình. Nhiều người đã bê nguyên si, thậm chí thầy cô ép buộc bê nguyên si. Miêu tả bà thì phải móm mém, ngồi khâu vá bên ngọn đèn. Miêu tả mèo thì phải tam thể và chăm chỉ bắt chuột. Lớn lên một chút, cái này chuyển qua đạo văn, ăn cắp cả đoạn, cả luận án, cả quyển sách của người khác thành của mình, mà không bỏ trong ngoặc kép hay ghi trích dẫn. Một tiến sĩ đạo văn trót lọt nói với Tony, chẳng có gì nhục nhã ở đây cả. Tiến sĩ vẫn cứ trong vinh quang, vẫn được thăng chức và kiếm được nhiều tiền. Vì kiến thức có thể là giả, nhưng bằng cấp thì lại là thật mà giả. Khi ra trường đi làm, tiếp tục sự nghiệp ăn cắp. Thư ký cuối giờ chiều về, nhét trong giỏ chút giấy, tích đủ 100 gram thì đem ra tiệm photocopy. Tiếp tân thì lợi dụng lấy điện thoại cơ quan để tám, mà họ gọi là điện thoại chùa. Chùa nào ở đây? Tài xế thì kiếm chút xăng, tài xế có xe container chở hàng ra cảng, trên đường đi tấp vào chỗ nào đó, rút bớt ít tấn hàng. Tạp vụ kiếm chút nước, rửa bồn cầu. Bán hàng thì lương lẹo, nói to nói nhỏ với khách hàng để kiếm hoa hồng riêng, báo cáo công ty một đằng rồi chốt với khách hàng một nẻo. Kế toán thủ quỹ thì thục kép, cấu kết với nhau, đem ít tiền ra ngoài gửi lấy lãi. Còn có chức vụ một chút, người ta không gọi là ăn cắp mà gọi là tham nhũng, nhưng thật ra cũng là một cách ăn cắp mà thôi, thậm chí ăn cắp thời gian để làm việc riêng. Sáng 8 giờ vô làm, nhưng vô rồi lại đi ăn sáng, cà phê lang thang miết. Kết cục của mọi hành vi ăn cắp cũng là cảnh không dám ngẩng lên kiêu ngạo với chính mình. Người ta nói ăn cắp quen tay, ngủ ngày quen mắt. Lỡ từng ăn cắp rồi thì thôi đừng ăn cắp nữa, rồi cũng sẽ quen và thấy việc ăn cắp nó kỳ kỳ thế nào. Ban ngày không ngủ nữa, quen mắt rồi thì buổi trưa vẫn ngồi làm việc bình thường. Hôm bữa ghé tòa nhà 33 tầng ở Sài Gòn, đi ngang qua một văn phòng rất sang trọng.
Lúc đó khoảng 1 giờ chiều, với bản chất tò mò của trai quê, Tony ghé mắt nhìn vô, thấy bên trong có 3 thằng Tây và một thằng chắc xinh hay hàng gì đó vẫn ngồi làm việc. Còn đâu chục nhân viên Việt Nam thì ngủ la liệt dưới đất. Chăn ga gối nệm, mùng mền chiếu gối văng đầy, xoài xanh muối ớt dao kéo đầy bàn. Xa xa là 2 hộp cơm đang dang dở, một số nữ nhân viên công sở ngủ há miệng, nước bọt trào ra trên khóe môi. Vài nam nhân viên thì ngáy tiếng kéo vang như tiếng đàn, hòa tiếng lách cách bàn phím của mấy thằng Tây ngủ ngày không quen mắt. Rồi đúng 1 giờ 30, thức dậy vẫn ngái ngủ, tóc tai rủ rượi lục tục đứng lên, vừa phủi đít đem mùng mền chiếu gối đi cất, kéo quần kéo áo chỉnh đốn tóc tai. Và ngoài cửa cả chục người khách đã xếp hàng chờ vô giao dịch từ rất lâu. Bật đèn rồi mở cửa. Khi khách đầu tiên bước vào, em tiếp tân xinh đẹp cười chào khách bằng một cái ngáp dài muốn sái quai hàm, trong miền Nam nói là muốn trẹo bản họng. Ngày 26 tháng 4 năm 2013, sốt và ôm. Năm 2008, hồi đó còn ở Gò Vấp nên gọi là anh Tư Gò. Một buổi sáng, Tư Gò mở báo ra đọc, toàn thấy sốt. Hết sốt chứng khoán đến sốt đất, rồi sốt nhà đất, sốt xi măng sắt thép, sốt thịt heo thịt bò, sốt gạo, ôi đủ trăm ngàn loại sốt khác nhau. Các báo còn kết luận nguyên nhân căn cơ của các loại sốt này là do ôm. Trong tiếng Việt, ôm là một động từ chỉ hành động giang tay ra và đưa vật thể hoặc ai đó vào lòng. Từ điển tiếng Việt hiện đại chỉ mô tả hành động ôm có tính chất sinh học. Bà mẹ ôm đứa con vào lòng, chàng trai ôm cô gái, hai con cún con ôm nhau ngủ. Đó là hành động ôm cụ thể. Sau này các văn nghệ sĩ phát triển theo chiều hướng trừu tượng, có thể mạnh mẽ như Thuận Yến, em muốn ôm cả đất, em muốn ôm cả trời, trong khát vọng, hay đơn giản và lãng mạn như Trần Tiến trong Ngẫu Hứng Sông Hồng, tôi ôm con sáo bé bỏng của tôi. Ngày nay, ôm không đơn giản chỉ có nghĩa sinh học nữa, nó mang nhiều phạm trù phức tạp hơn nhiều. Đất nước mới mở cửa, tệ nạn ôm cũng bắt đầu, bia ôm, cà phê ôm. Bia ôm bắt đầu mọc lên nhan nhản, khắp chốn thị thành lẫn thôn quê. Các cơn sốt cũng bắt đầu, sốt do nhiễm lao, giang mai, HIV. Nói chung cái này mặc dù biến tướng, nhưng vẫn là ôm sinh học và sốt sinh học. Đất nước gần đây chứng kiến nhiều cái ôm khác vĩ mô hơn. Thời đại chứng khoán tất cả đều thắng, thiên hạ thi nhau ôm cổ phiếu. Công ty dù xa xôi cách trở nào đi chăng nữa, vừa cổ phần xong đã thấy không còn một cổ phiếu nào thừa ra cho công nhân viên. Tất cả đã có một đội ngũ chuyên nghiệp xuất hiện ôm hết. Sốt chứng khoán, sau một đêm ai cũng thành triệu phú, giá chứng khoán tăng vài chục lần. Người này ôm một lúc, mỏi tay và kiếm được một ít, sau đó đưa người khác ôm. Tới làn sóng bất động sản, đất nền, đất dự án, đầu nậu, đất tung tiền ra ôm hết. Để đó không xây, khiến quy hoạch loang lổ như miếng da beo. Những người có vốn ít cũng bèn góp với nhau, mỗi người một tay, tổ chức ôm đất. Rồi tới căn hộ, chủ đầu tư vừa công bố giá bán, dân đầu cơ ra ôm hết. Có người mua cả lô, cả dãy, cả tầng, ôm xong để đó. Trên báo rao bán, rao mua, toàn giới đầu cơ giao dịch với nhau. Người có nhu cầu thật sự đứng nhìn ngao ngán vì giá đã đội lên quá cao so với túi tiền của họ. Báo chí nói là sốt đất, sốt căn hộ ở địa phương X ở tỉnh Y. Vàng đô la Mỹ cũng được diễn ra y chang như vậy, ôm hà rần và sốt ầm ĩ. Rồi giá lương thực thực phẩm tăng cao, heo bò gà ôm không được, chỉ có gạo là dễ, người ta bèn ôm ngay, xuống tận cánh đồng ôm lúa, tới nhà máy xay xác ôm gạo, ngay cả những người làm nghề tréo ngoe cũng bèn ôm cho nó có phong trào. Tiểu thương ôm vài tấn, đại gia ôm vài kho, mấy bà bán hàng sáng cũng bắt chước ôm vài chục ký.
Hàng xóm tới mua kiên quyết không bán, ngay cả công ty may mặc thời trang cũng tiến hành mua gạo để ôm. Xi măng rồi sắt thép cũng được ưu ái ôm vào, người người ôm, nhà nhà ôm. Hậu quả, sốt hết mặt hàng này đến mặt hàng khác, làm người dân lao động choáng váng không biết đâu mà lần. Các ban ngành đang vất vả và sốt sắng với việc chống lại hiện tượng ôm. Hết ra chỉ thị rồi tuyên truyền giáo dục. Thế nhưng hết đợt sốt này, người ta nghĩ ra cái khác để ôm và lợi sốt lại. Sốt cao quá, lâu quá, hết thuốc thang chạy chữa, người ôm cuối cùng lãnh trọ. Lúc đó sốt đã phát bệnh. Cứ theo lý luận này, người đang ôm cổ phiếu bây giờ cũng coi chừng bị sốt, không phải sốt nóng mà là sốt lạnh, sốt rét. Tư Gò nghĩ đến đây bèn chạy về nhà ôm mền mà ngủ, hơi đâu chạy theo thiên hạ ôm hết cái này đến cái khác, rồi bị sốt lây cho nó mệt người. Ngày 8 tháng 5 năm 2013, hóng chuyện ở hội chợ Quốc Tớ. Chuyện cũng lâu, cả chục năm rồi. Tại hội chợ thủ công mỹ nghệ ở một thành phố ở châu Âu, Tony hồi đó có đi công tác, sẵn tiện ghé coi. Phía tổ chức có bố trí cho các doanh nghiệp Việt Nam trong một khu trưng bày riêng, đâu khoảng 30 doanh nghiệp mây tre lá, đồ gốm, dừa, đồ gỗ của các nước tham dự. Họ đều là các doanh nghiệp từ các làng nghề lớn, được nhà nước đài thọ một phần kinh phí, nên thường vợ chồng con cái cùng ở chung luôn cho vui. Sau 2 ngày hội chợ, thì ngày thứ 3 sẽ tranh thủ tham quan thành phố và mua sắm, chụp hình, rồi sẵn có visa châu Âu thì đi luôn mấy nước khác. Các doanh nghiệp này thật ra đều đã xuất khẩu, nhưng thường qua khâu trung gian là các nhà buôn của Hồng Kông hay Singapore. Lúc mới mở cửa, Trung Quốc ngây ngô, xuất gì cũng qua Hồng Kông, còn mấy nước Đông Nam Á thì xuất gì cũng qua Singapore. Sau đó thì từ từ Trung Quốc đại lục hay các nước Đông Nam Á như Việt Nam, Lào, Indo cũng tự xuất được. Thường tìm khách qua các hội chợ quốc tế. Thường khi đi họ thuê phiên dịch hay nhờ con cháu nào đó biết tiếng Anh. Mặc vest hay áo dài, trang điểm lem luốc, đứng nói líu lo với khách tham quan tìm mối xuất khẩu. Bữa đó, có một nhà nhập khẩu của Đức tới tham quan khu vực trưng bày của Việt Nam. Gian hàng đầu tiên nó ghé thăm là một doanh nghiệp sản xuất đồ gốm sứ. Thằng Tây này tỏ ra hết sức thích thú với các bình hoa handmade, làm bằng tay của một doanh nghiệp ở làng gốm X. Hỏi thì mới biết chỉ có 10 đô cho một cái bình, tức là khoảng hơn 5 euro, trong khi giá bán ở các cửa hàng ở châu Âu cho cùng loại khoảng gấp 10 lần. Thấy cơ hội tốt quá nên nó mới đặt 2 container và ký một bản ghi nhớ MOU, Memo of Understand. Để về thì làm hợp đồng, rồi mở thư tín dụng và các nghiệp vụ xuất khẩu khác. Đàm phán thuận lợi, bắt tay vui vẻ. Khách vừa ra, vợ chồng và cô phiên dịch vừa ăn kẹo vừa cười nói vui vẻ khôn xiết. Ai dè ở bên cạnh, ông doanh nghiệp khác cũng sản xuất cùng trong làng nghề, nghe lén được nội dung trao đổi. Tại ông doanh nghiệp kia nói to quá, thằng Tây vừa ra khỏi gian hàng thì ông kêu thằng con chạy ra chụp thằng Tây kéo vô. Thằng con có đi học ở Hà Nội nên biết ngoại ngữ. Ông bảo thằng con dịch là mày ngu lắm Tây ạ. Thằng con chỉ vào mặt, you are very stupid. Làm thằng Tây như bị bắn vào đầu, đứng sững người. Bỗng dưng giữa trời Âu văn minh lồ lộ, có một ông châu Á da vàng đứng bắn mình là sao? Thằng Tây chưa hoàn hồn thì ông này và bà vợ đưa ra cái bình y chang, nói cái này chỉ có 2 đô thôi, nó bán 10 đô là lừa mày đấy. Mày đặt tao đi, tao chỉ để mày 2 đô. Nói một hồi, thằng Tây nóng máu chạy qua hủy bản ghi nhớ MOU với doanh nghiệp trước. Doanh nghiệp kia đoán là bị phá đám nên bà vợ đứng chống nạnh lớn tiếng chửi đổng. Giữa hội chợ quốc tế, tiếng bà vang vang như lúc bà mất con gà. Cũng có câu có cú, gieo vần biền ngẫu, đưa các điển tích sử tàu sử ta vào bà chửi, nghe hay như hát.
dám giật miếng ăn trên miệng bà. Vợ chồng ông kia im thinh thích, nhưng đâu một hồi thì chắc cũng tức, nên chửi lại, đại ý là bán đắt thế thì ai chịu được, khỏi chửi mò chửi đỏng tao đấy. Ông chồng bên này rú lên, thằng này láo, rồi sang gian hàng bên cạnh rút cây tre sang quýnh phủ đầu. Ông kia cũng né, cũng chạy ra ngoài, vớ lấy cây nón rơm kiểu trẻ con chơi dung nhăn dung dẻ, hay kéo cưa lừa xẻ. Hai bà vợ vẫn kiên quyết đeo bám, túm tóc tuột quần, không nhả đối phương dù chỉ một giây. Hai ông chồng quánh đẹp hơn, có lên gối giật cùi chỏ, có quyền có cước hẳn hoi. Cả bốn tóc xõa rủ rượi gầm gừ, quấn thành một khối, mưu vinh từ góc này sang góc kia như nhảy vals cổ điển. Bảo vệ hội chợ rầm lao đến, và cán bộ quản lý đoàn doanh nghiệp hớt ha hớt hải xuất hiện, rồi tất cả bị đưa đi đâu đó không rõ. Tony coi tới đoạn này thì đứng hóng hớt một chút nữa, thấy các gian hàng khác bỏ việc ra đứng phía trước bàn tán xôn xao. Khách vào cũng chẳng buồn tiếp, mắt lo kể chuyện. Một số người thêm thắt các nội dung khác, nghe hấp dẫn hơn nhiều. Có thêm vụ tình cảm vô nữa. Khoảng 3-4 tiếng sau thì thấy họ cũng hết sáng tạo thêm được tình tiết nào, nên Tony bèn thơ thẩn giang tay ra về. Đi ngang qua mấy khu triển lãm của nước khác, thấy nhộn nhịp kẻ ra người vào và trao đổi danh thiếp, xem xét hàng mẫu, mua bán. Nhưng nói chuyện gì thì thầm, nghe bắt mệt. Thấy hẻm vui nên hẻm có ghé coi, nên hẻm biết có chuyện gì trong đó để kể. Chương 5 và chương 6 của tác phẩm Cà phê cùng Tony xin được phép dừng lại ở đây. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh đọc truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.